Dầu là máu của ngành công nghiệp. Chúng ta đã tiêu thụ hơn 4 tỷ tấn dầu mỗi năm. Các sự cố tràn dầu hiếm khi xảy ra, nhưng một khi xảy ra thì để lại hậu quả rất nghiêm trọng, gây ảnh hưởng đến hệ sinh thái và nền kinh tế các quốc gia. Đoạn phim này sẽ cho chúng ta biết thêm về việc khắc phục sự cố tràn dầu. What expertise and techniques are available? And how do we deliver a well-planned and executed response to minimize impact? Trong 40 năm gần đây, đã có hàng chục sự cố tràn dầu xảy ra. Gần đây nhất là sự cố tràn dầu xảy ra ở vịnh Mexico đã gây ra hậu quả cực kỳ nghiêm trọng đến hệ sinh thái của các vùng lân cận. Hiện nay, có 3 cách sử dụng phổ biến trong việc khắc phục sự cố tràn dầu. Đó chính là bơm hút dầu, sử dụng chất phân tán và đốt dầu. Đây là hình ảnh của vụ tràn dầu ở vịnh Mexico. The spill affected a total area of about 78,000 square miles, a space that could fit the entire city of LA 167 times. Of that 210 million, only approximately 6 million gallons of oil were actually removed from the water. So how is it that we're one of the most technologically advanced countries in the world, and we haven't figured out a good way to clean up our messes? The booms being used are borderline useless, chemical dispersants can be more lethal to the environment than the oil itself, and skimmers really only gather surface oil, not the heavier oil that resides in deeper waters. For generations, we will be drilling and collecting oil and transporting it. We are not anywhere near eliminating the toxic effects of a spill, and they are going to happen. And we still don't have enough technology to handle it. This is going to affect our children. Đây là phương pháp thứ nhất mà chúng tôi đã giới thiệu ở trên, bơm hút dầu. Phương pháp này có nhược điểm là sử dụng lượng lớn nhân lực được tập rèn luyện thường xuyên. Phương pháp này có 3 thiết bị chính là phao quay, máu hút dầu và cánh tay đòn. Đầu tiên, chúng ta sẽ sử dụng phao quay để cách ly dầu, không cho dầu tràn rộng ra. Và phao quay chỉ được sử dụng trong vùng nước nông, sóng nhẹ và điều kiện thuận lợi. We will deploy one of these high capacity skimmers in the center and then we can recover. Khi kéo phao quay, chúng ta phải kéo từ từ, nếu không quá nhanh thì sẽ gây ra thất bại. Tiếp theo, chúng ta sẽ sử dụng máy hút dầu để hút dầu tràn trên bề mặt đối với điều kiện. They need to recover oil from the sea surface while minimizing water intake. Weir skimmers often have a floating collar, which in relatively calm waters enables oil recovery with as little water as possible. Oleophilic skimmers are made of material which attracts oil rather than water. The oil sticks to the surface and then is scraped or squeezed off into a sump where it's pumped for storage. In the right conditions, the boom-skimmer combination can be very effective, but it does have its limitations. Đối với điều kiện thời tiết xấu, chúng ta sẽ sử dụng cánh tay đòn. Rigid sweeping arms which guide floating oil towards an integrated pump.
đã có hơn 63.000 tấn dầu được thu hồi ở Tây Ban Nha năm 2002 chỉ với 2 tàu sử dụng cánh tay đòn. 16 specialized response vessels were mobilized, collecting some 17,000 tons of oily waste between them, and over 70% of this was recovered by just 2 vessels, both fitted with rigid sweeping arms. Và phương pháp thứ hai chính là sử dụng chất phân tán. Các chất phân tán được rải từ tàu hoặc máy bay sẽ tạo thành một lớp phủ ngăn cách dầu với mặt nước và sau đó nhờ vi sinh vật phân hủy. Phương pháp này rất nhanh chóng, nhưng sự phân hủy của sinh vật biển quá lâu, do đó trong thời gian phân hủy đã để lại các hậu quả cực kỳ nghiêm trọng đối với môi trường. First, there's a narrow window of opportunity. Depending on the oil's properties and the conditions, that could be a few days or a few hours, because once the oil is weathered, dispersants are less effective. Held igniter with a galled gasoline, or you... Đây là phương pháp đốt. Phương pháp này chỉ sử dụng với loại dầu kém chất lượng vì nó thật sự không đem lại một hiệu quả kinh tế nào. Các khí thải độc hại khi đốt sẽ gây ảnh hưởng đến tầng khí quyển. None of us can forget these images. The deep water horizon, a blowout with severe consequences. But it's also a case where in situ burning was widely used. There were about 400 burns and they got rid of around 30 to 50,000 tons of oil. That's about 5% of the total spilled volume. Ba phương pháp trên tuy được sử dụng nhiều nhưng vẫn còn rất nhiều mặt hạn chế. Và sau đây là một phương pháp khắc phục sự cố tràn dầu mới vẫn còn đang trong quá trình hình thành và phát triển. Đó chính là phương pháp hút dầu bằng hạt nano từ tính. Uses natural materials. This is a system that will have impact. I think this can change the game. Hey Arden, how are you? Hey, good, welcome. Thank you so much. How does your day job play into this project? In general, my background in physics and type of work I do does involve playing around with electromagnetism. This was just Chúng ta sẽ thử với nhớt trong môi trường nước ngọt. And trying to figure out how to do something about it. And I came up with the idea of magnetizing the oil, and that naturally led me to say, well, let me put something in the oil. Oil by itself is not magnetic. Đầu tiên rải các hạt nano từ tính lên bề mặt nhớt tràn trên nước. Và sau đó chúng ta sẽ sử dụng một cục nam châm có sức hút lớn hút các hạt nano lẫn nhớt về phía nam châm. Lực từ của nam châm với nano mạnh hơn lực hút giữa nước với nhớt nên hạt nano và nhớt sẽ bị hút về phía nam châm. Pulled the oil with it because there was no drag, there was very little surface tension. It didn't just come out of the oil and come to me, it came to me with oil on it. And now it seems like it'd be significantly easier to sop up the oil now that it's congealed to the edge of this barrier. You can actually remove the particles and we can pull them out of the oil. For people who might not understand, what is magnetite? Magnetite is các hạt nano được làm từ magnetite. Fe3O4 có rất nhiều trong tự nhiên. Is one of the most magnetic of the minerals found in nature. If you go to any beach around the world and you pull your magnet through the sand, you'll pick up some magnetite. So you're putting something in the ocean that is already naturally. It's already there. There's forces between the molecules. The van der Waals force it's called, where it's really the sum of the attractive and repulsive forces. These play a role in holding the particles in the oil. So it's super responsive. Yeah, it works just as well with heavier oils. Actually, it works a little bit better because the more viscous oils clings on to this magnetite a little bit better, so it moves rather easily. I tried over 100 different oils, and I even tried heavy crude, and it does work. And that heavy crude is what we're used to seeing in like BP oil spills. Well, you see all types of oil spills. Some of them are heavy crude, some of them are sweet crude, which is weaker hydrocarbons. But yeah, you see all types.
This is obviously a freshwater tank. How would the magnetite respond in a saltwater environment? Salt water would just be more buoyant, so it would work the same. But So this is actually the first time that Arden has done this experiment on this large of a scale. It's going to give us a better sense for how we can apply this to real-life scenarios. yeah, it's really sucking it in there, see? It really is. It's moving very quickly. You can see a huge chunk of oil and magnetite collecting on this pad that's fixed to the magnet. That plume we had is now disappeared. It's right on the magnet. After going through the principles behind how magnetizing oil with iron oxide actually makes for an effective, non-toxic cleanup method, Arden explained how these principles would be applied to a device he recently... Arden Trong proceeded to thực tế, explain chúng this. ta sẽ sử dụng phao The quay boom he designed được that bao is driven phủ by an bằng các electromagnetic current. lõi That current, nam which châm gradually bởi grows teflon, stronger, is distributed throughout tạo the ra boom, một từ creating trường magnetic gradient hướng that dầu pulls bám in the nano về magnetized phía oil. băng chuyền. The boom, which has a Teflon exterior, moves the oil across an axis. Once the magnetized oil moves along this electromagnetic boom, it will eventually reach a conveyor belt system that is also Các hạt magnetic. nano từ tính bám While the dầu excess sẽ được water hút về drips off phía the băng belt, chuyền keeps the để về magnetized lại oil, trong một delivering bình it to a chứa. separation Ở nơi đó, container that chúng also ta has a sẽ magnetic tách dầu bottom. và nước ra thành The hai phần. magnetite naturally goes towards the strongest magnetic force and will stick to the bottom of the container, while the oil and any remaining water separate. This allows for the magnetite to be reused and for the oil to be removed.